Bạn lần đầu ra biển bạn không biết được đâu. Tôi ra biển nhiều rồi, tôi thấy nhục. Sao mà nhục? Cứ mỗi lần tôi ra biển thì ở nhà con vợ tôi nó lại mất một cái gì đấy. Lần thì mất con lợn chuẩn bị xuất chuồng, lần thì lại mất đàn chó, còn đến lần này thì lại là mấy bao phân với lại một cú lừa ngoạn mục. Nhục cái gì? Đã là thằng đàn ông thì thằng nào mà chả phải lừa vợ vài ba chục lần, mà mình lừa vợ mình chứ có phải lừa ai đâu mà nhục, đúng không? Đúng thế. Là thằng đàn ông ấy mà mình không đến với biển là mình có lỗi với thiên nhiên. Đúng rồi, đúng rồi. Bạn ơi, hả? Bạn có nhìn thấy cái gì kia không? À, một đàn quạ đang bay kia gì? Ấy, không phải, bạn nhìn kia kìa. Những con sóng cồn cào nó đang vẫy gọi chúng ta đấy, bạn nhìn thấy không? Ừ, nhìn khắp đâu có thấy, ôi trời.